Chúng ta là những đứa trẻ đứng giữa lịch sử, không mục đích và nơi chốn, chúng ta không có cuộc chiến vĩ đại, không có sự phiền muộn to lớn, cuộc chiến vĩ đại của chúng ta thuộc về tinh thần, sự phiền muộn to lớn của ta là cuộc sống của ta. Tyler Durden. Sàn đấu sinh tử, Fight Club, là một cuốn tiểu thuyết được viết bởi Chuck Palahniuk. Bộ phim chuyển thể mang tính biểu tượng của David Fincher được coi là một trong những bộ phim hay nhất từ trước đến nay. Nhân vật chính, được gọi là người kể chuyện, là một thanh tra bảo hiểm. Sống một cuộc sống làm việc và tiêu dùng không có ý nghĩa gì đáng kể. Hắn thực sự không ủng hộ hay đấu tranh vì bất cứ điều gì, không có mục đích bao quát, ngoại trừ việc duyệt qua sản phẩm IKEA, một công ty quốc tế chuyên thiết kế đồ nội thất bán lắp ráp, thiết bị và phụ kiện nhà, và hoàn thiện tủ quần áo của mình. Hơn hết, hắn ta còn bị mất ngủ trầm trọng, hầu như không cảm thấy tỉnh táo vào ban ngày. Hắn là người hùng theo chủ nghĩa hư vô, người tiêu dùng mẫu mực của xã hội hiện đại. Và hắn ta thật khốn khổ. Nhưng sau đó, hắn gặp Tyler Durden. Tyler mở rộng tầm mắt của người kể chuyện về cuộc sống trống rỗng mà hắn ta đang sống, sự vô nghĩa của tất cả tài sản vật chất của hắn và sự thật là xã hội đã lừa dối mọi người để tin rằng tất cả chúng ta đều sẽ trở thành triệu phú và ngôi sao điện ảnh và ngôi sao nhạc rock, trong khi đại đa số cuối cùng phải tuân theo hệ thống suốt đời, không có mục đích nào cao cả hơn, không có gì để đấu tranh, ngoại trừ lời hứa về thành công vật chất và danh tiếng, cũng trống rỗng như những thứ này. Chúng ta không có sàn đấu. Chúng ta không có cuộc đại suy thoái. Cuộc đại suy thoái là điều mà xã hội tiêu dùng đã khiến chúng ta trở thành, những người theo chủ nghĩa hư vô với thẻ tín dụng. Do đó, người kể chuyện và Tyler thành lập Fight Club, không chỉ để chiến đấu mà còn là một cách để thoát khỏi cuộc đại suy thoái hiện hữu của họ. Video này phân tích quan điểm của Fight Club đối với văn hóa tiêu dùng và các ý tưởng triết học liên quan. Đối với những người chưa biết về câu chuyện, bài phân tích này sẽ giải thích và tiết lộ một số phần của cốt truyện. Cuộc đại suy thoái là thời kỳ khó khăn về kinh tế trên diện rộng. Hàng triệu người phải đối mặt với tình trạng thất nghiệp và nghèo đói, đồng thời mọi người phải vật lộn để tồn tại và xây dựng lại cuộc sống của mình. Nhìn chung, đó là thời kỳ thử thách sức mạnh và sức chịu đựng của toàn xã hội. Nhân loại đã trải qua nhiều thời kỳ đấu tranh vĩ đại. Chiến tranh thế giới và Thế chiến thứ hai là những ví dụ rõ ràng. Những sự kiện này đặt ra những mục tiêu chung, sinh tồn, đánh bại kẻ thù và bảo vệ cái tốt chống lại cái xấu. Những cuộc đấu tranh như thế này thật khắc nghiệt nhưng cũng mang lại ý nghĩa cho cuộc sống của chúng ta. Ở đó có thứ gì đó để chiến đấu, ngay cả khi đó chỉ là sự sống còn. Hãy lấy trường hợp của bác sĩ tâm thần người Do Thái và triết gia Viktor Frankl, người đã sống sót qua nhiều trại tập trung ở Đức Quốc xã. Ông đã tìm thấy ý nghĩa trong hoàn cảnh của mình, điều này đã cho ông sức mạnh để chịu đựng nỗi kinh hoàng của Holocaust. Một ví dụ khác là các cuộc thập tự chinh, trong đó có hàng nghìn người tham gia. Các cuộc thập tự chinh đã mang đến cho những người theo đạo Cơ đốc chủ yếu là người nghèo một mục tiêu cao cả và thánh thiện, khôi phục thánh địa khỏi sự thống trị của Hồi giáo. Cuộc chiến do tôn giáo thúc đẩy này cho thấy tôn giáo có thể đóng một vai trò quan trọng như thế nào về ý nghĩa trong cuộc sống của chúng ta. Cuộc sống của chúng ta trở thành một sứ mệnh. Có một nhiệm vụ cần được giải quyết, ngay cả khi nhiệm vụ đó có nghĩa là thực hiện các nghĩa vụ tôn giáo, và sẽ có phần thưởng khi kết thúc nhiệm vụ đó. Cuộc sống có ý nghĩa gì đó. Vậy những hoàn cảnh như vậy so với cuộc sống trong xã hội tiêu dùng ngày nay như thế nào? Khá sớm trong câu chuyện, Fight Club cho thấy người kể chuyện trong căn hộ độc thân của hắn ta được bao quanh bởi đồ nội thất có thiết kế riêng. Tìm kiếm sản phẩm của IKEA và đặt một bàn cà phê có hình âm dương. Tôi phải có nó, người kể chuyện thừa nhận, như thể việc mua chiếc bàn đó đã trở thành một điều cần thiết, một điều gì đó vô cùng quan trọng. Khi lật qua các sản phẩm, hắn ta tự hỏi, bộ đồ ăn nào định nghĩa con người tôi? Sự thôi thúc mua tất cả những thứ này là điều mà người kể chuyện gọi là bản năng làm tổ của IKEA. Hắn thừa nhận mình là một người đau khổ, cư xử như thể thu thập tất cả những thứ vô nghĩa này là mục tiêu cao nhất trong cuộc đời hắn. Và hắn rất giỏi về việc đó, tôi đã có tất cả. Hắn ta nói, ngay cả những chiếc đĩa thủy tinh với những bong bóng nhỏ và những điểm không hoàn hảo. Việc người kể chuyện cố gắng mua hàng tiêu dùng cho thấy sự trống rỗng trong cuộc sống mà hắn ta cố gắng lấp đầy một cách tuyệt vọng. Nó cũng cho thấy hắn đã yêu câu chuyện xã hội xoay quanh cuộc sống như thế nào, như Tyler nói, làm những công việc mà chúng ta ghét để mua những thứ chúng ta không cần để gây ấn tượng với những người mà chúng ta không thích. Và vì vậy, chúng ta có thể cảm thấy trọn vẹn với tư cách là con người khi tủ quần áo của chúng ta đã hoàn thiện hoặc khi cuối cùng chúng ta tìm thấy món đồ nội thất đã định nghĩa con người mình. Tyler Durden giải thích điều đó bằng cách nói, chúng ta là người tiêu dùng. Chúng ta là sản phẩm phụ của nỗi ám ảnh về lối sống. Giết người, tội phạm,
nghèo đói, những điều này không làm tôi bận tâm. Điều khiến tôi lo lắng là những tạp chí nổi tiếng, chương trình truyền hình với 500 kênh, tên một chàng trai nào đó trên quần lót của tôi. Kết thúc trích dẫn. Mặc dù Fight Club nổi lên vào những năm 1990, nhưng ngày nay lời phê bình của nó thậm chí còn phù hợp hơn. Trên thế giới, ít nhất, con người vẫn là người tiêu dùng, chủ yếu sống cuộc sống của mình từ niềm vui ngắn hạn này đến niềm vui ngắn hạn khác, không có ý nghĩa sâu sắc hay mục đích nào khác ngoài sự tận hưởng và hạnh phúc, và với hạnh phúc, ý tôi là hạnh phúc của người tiêu dùng, mà chúng ta tạo ra bằng cách mua đồ. Các công ty đang thống trị thế giới. Starbucks, IBM và KFC đã rất lớn trong suốt những năm 1990, hiện tại. Chúng ta có Facebook, Tesla và Amazon đứng đầu chuỗi thực phẩm của công ty. Zuckerberg, Mark và Bezos đã trở thành những lãnh chúa phong kiến mới. Các quốc gia từng bắn người vào không gian, bây giờ, nó là tập đoàn. Các chính phủ từng theo dõi người dân của họ, và nhiều chính phủ vẫn làm vậy, nhưng giờ đây cả các tập đoàn cũng vậy. Trong một xã hội tiêu dùng, ước mơ cuối cùng là trở nên giàu có để chúng ta có thể tiêu dùng nhiều hơn nữa và chúng ta theo đuổi ước mơ đó như thể giàu có là thánh mới, điều cao nhất mà bạn có thể đạt được với tư cách là một con người. Chúng ta không cùng quan tâm đến việc cải thiện nhân loại, giảm bớt đau khổ hay biến trái đất thành một nơi tốt đẹp hơn cho mọi sinh vật. Có thể là một sự suy nghĩ lại, nhưng chắc chắn nó không nằm ở vị trí cao trong danh sách của một người bình thường. Không, chúng ta quan tâm đến việc trở thành người mẫu và người có ảnh hưởng trên Instagram. Chúng ta muốn có video TikTok về cách đánh bạc bằng tiền điện tử. Chúng ta muốn có đôi môi giả và bắp tay to hơn. Nếu có thể, chúng ta bị ám ảnh bởi việc tối ưu hóa bản thân trong mọi lĩnh vực của cuộc sống. Theo một cuộc khảo sát gần đây của Vietsuver, cứ 3 người thuộc thế hệ Gen Z ở Việt Nam thì có một người muốn nổi tiếng và cuộc khảo sát cho thấy rằng việc giàu có và nổi tiếng là ưu tiên hàng đầu của những người từ 18-25 tuổi. Chúng ta là thế hệ tìm kiếm sự nổi tiếng như thể đó là mối quan tâm hàng đầu của chúng ta. Trở thành trung tâm của sự chú ý là sự thiêng liêng mới, không được chú ý là một tội lỗi. Không có gì ngạc nhiên khi lòng ái kỷ đang gia tăng. Tyler Durden thấy nền văn hóa bệnh hoạn này đang lãng phí tất cả tiềm năng con người, tất cả năng lượng này, tất cả cuộc sống này, miệt mài làm những công việc vô nghĩa để theo đuổi những điều vô nghĩa, chỉ để một số ít người tham lam ở tầng trên trở nên giàu có hơn. Một trong những bài phát biểu với những người theo dõi mình. Tyler nói, Chúa ơi, tôi thấy trong câu lạc bộ chiến đấu của chúng ta những người đàn ông khỏe nhất và thông minh nhất từng sống. Tôi nhìn thấy tất cả tiềm năng này, và tôi thấy sự phung phí. Mẹ kiếp, cả một thế hệ đang làm nghề bơm xăng, bày bàn bày ghế và làm nô lệ với chiếc cổ áo trắng. Quảng cáo khiến chúng ta đuổi theo những xe hơi và quần áo, làm những công việc mà chúng ta ghét để có thể mua những thứ rác rưởi mà chúng ta không cần. Kết thúc trích dẫn. Tyler ghét việc chúng ta đã thoái lui thành một loài bị ám ảnh bởi lối sống. Ham mê sự thoải mái và gắn bó với những thứ vật chất, vô nghĩa chẳng hạn như tủ quần áo gần như hoàn chỉnh của người kể chuyện và chiếc bàn cà phê âm dương của anh ta. Tyler nói, những thứ bạn sở hữu cuối cùng sẽ sở hữu bạn. Và do đó, bằng cách tích lũy tất cả những thứ rác rưởi đó, về cơ bản chúng ta đang xây dựng nhà tù của riêng mình. Nhưng này, còn gì để làm nữa? Chúng ta phải sống hoặc đấu tranh vì những điều tuyệt vời nào với tư cách là con giữa của lịch sử. Cuộc sống thoải mái của chúng ta mang lại rất ít điều này. Những gì nhân vật phản diện của Fight Club quan sát được trong xã hội đã được một triết gia dự đoán từ rất lâu trước khi Chuck Palahniuk viết cuốn sách. Những quan sát của Tyler Durden về sự trống rỗng của cuộc sống hiện đại và lời kêu gọi hành động cấp tiến của ông phản ánh chặt chẽ các ý tưởng của Friedrich Nietzsche, đặc biệt là khái niệm của ông về người đàn ông cuối cùng. Nhà triết học thế kỷ 19 không phải là người hâm mộ tôn giáo có tổ chức. Ông đặc biệt không thích Cơ đốc giáo. Tuy nhiên, ông lo ngại rằng một xã hội hậu tôn giáo sẽ suy thoái sang chủ nghĩa hư vô, chủ nghĩa này sẽ thể hiện ở sự tầm thường, tự mãn và nghèo nàn về tinh thần. Sản phẩm và chủ lực của chủ nghĩa hư vô này là người đàn ông cuối cùng. Trong cuốn sách Zarathustra đã nói như vậy, Nietzsche đã viết, trái đất đã trở nên nhỏ bé, và trên đó, nhảy nhót con người cuối cùng, cái kẻ làm tất cả mọi thứ nhỏ bé. Chủng loại của hắn thì khó xóa cho sạch được, cũng giống như giống bọ hung tí hon, con người cuối cùng sống lâu nhất. Kết thúc trích dẫn. Người đàn ông cuối cùng của Nietzsche là một người chủ yếu tìm kiếm sự thoải mái và an toàn. Hắn ta không chấp nhận rủi ro. Có lẽ hắn không có tham vọng đáng kể nào ngoài việc kiếm thêm tiền, có được vị trí tốt hơn trong công ty, hoặc nâng cấp nhà cửa.
Có thể nói là hắn ta không biết về một cuộc đại chiến. Hắn không tìm cách vượt qua bản thân hoặc tạo ra điều gì đó có ý nghĩa. Chúa đã trở thành một câu chuyện cổ tích trong quá khứ, và Ngài cười nhạo những người vẫn đến nhà thờ vào Chủ nhật trong khi chính Ngài đắm mình trong sự thờ ơ. Nói chung hắn ta cảm thấy mệt mỏi với cuộc sống vì nó vô nghĩa và trống rỗng. Và do đó, hắn tìm đến niềm vui ngắn hạn, bạn biết đấy, loạt phim Netflix nhỏ ở đây, một ngụm rượu nhỏ ở đó, và viễn cảnh thú vị là nhận được chiếc bàn âm tang đó từ người giao hàng. Người kể chuyện là hình ảnh thu nhỏ của người đàn ông cuối cùng của Nietzsche, cũng như những người đàn ông mà Tyler Durden tìm cách giải phóng thông qua Fight Club. Trên thực tế, nhiều người trong chúng ta có thể nhận ra người đàn ông cuối cùng trong chính mình, hài lòng với sự thoải mái và thói quen nhưng vẫn chưa được thỏa mãn sâu sắc. Chẳng phải hầu hết mọi người đều hài lòng với một hệ thống cho chúng ta biết rằng thành tích và tiêu dụng vật chất là điều quan trọng nhất sao? Phương thuốc chữa trị cho người đàn ông cuối cùng theo chủ nghĩa hư vô, vô nghĩa là siêu nhân, Bermens, một khái niệm cũng của Nietzsche. Bermens dám thoát khỏi hệ thống. Anh ấy độc lập và chân thực. Trái ngược với đạo đức nô lệ mà Nietzsche quan sát thấy trong Cơ đốc giáo. Bermens tạo ra những giá trị và ý nghĩa của riêng mình. Anh không phải là người theo một hệ thống hiện có và thống trị, dù đó là tôn giáo hay chính trị, anh tạo ra hệ thống của riêng mình. Không giống như người kể chuyện, người tự mãn tuân theo kịch bản xã hội như một máy bay không người lái của công ty, Bermens là người sáng tạo và khẳng định cuộc sống. Nếu bạn đang đọc nội dung này thì cảnh báo này là dành cho bạn. Mỗi từ bạn đọc trong bản in nhỏ vô dụng này là một giây trôi qua trong cuộc đời bạn. Bạn không có việc khác để làm à? Có phải cuộc sống của bạn trống rỗng đến mức bạn thực sự không thể nghĩ ra cách nào tốt hơn để tận hưởng những khoảnh khắc này? Hay bạn ấn tượng với quyền lực đến mức dành sự tôn trọng và tin cậy cho tất cả những người khẳng định quyền đó? Bạn có đọc mọi thứ bạn phải đọc không? Bạn có nghĩ mọi điều bạn phải nghĩ không? Mua những gì bạn được bảo muốn không? Hãy ra khỏi căn hộ của bạn. Gặp một người khác giới. Hãy ngừng việc mua sắm và thủ dâm quá mức. Bỏ việc đi. Bắt đầu một cuộc chiến. Chứng minh rằng bạn còn sống. Nếu bạn không khẳng định nhân tính của mình thì bạn sẽ trở thành một thống kê. Bạn đã được cảnh báo, Tyler. Tyler Durden muốn chúng ta hành động, nổi dậy chống lại ma trận tiêu dùng mà tất cả chúng ta đều tham gia. Để làm như vậy, chúng ta phải thách thức chính quyền, chúng ta phải phớt lờ những gì xã hội bảo chúng ta nên làm và miễn cưỡng nghĩ những gì họ muốn chúng ta nghĩ. Chúng ta có thực sự phải sống theo cách này không? Chúng ta có phải là một phần của hệ thống tự bóc lột và chủ nghĩa vật chất hàng loạt này không? Chúng ta không có điều gì tốt hơn để làm ngoài việc tuân theo các nguyên tắc xã hội giống như những con cừu mà chúng ta vốn là, nói những gì chúng ta phải nói, ăn mặc như chúng ta phải ăn mặc, mua những gì chúng ta phải mua. Ngày nay mọi thứ đều là sản phẩm. Ngay cả việc khác biệt và nổi loạn cũng đã trở thành được thương mại hóa và kết nối với các thương hiệu sẽ biến bạn thành kiểu người nổi loạn. Thô kệch, với áo khoác biker, áo phông và hình xăm. Trớ trêu thay, bằng cách đi theo phong cách được cho là không tuân thủ này, họ lại tự đưa mình vào cùng một hệ thống tiêu dùng. Du lịch bụi ở Việt Nam từng là một điều đặc biệt. Bây giờ, đó là một hàng hóa tiêu dùng tuân theo hành vi bày đàn. Chủ nghĩa tiêu dùng quá bao trùm đến mức khó có thể thoát khỏi nó, thật khó để hòa nhập với một nền văn hóa bị dày vò bởi mong muốn mua sắm và chi tiêu mãnh liệt, nơi mọi người định hình danh tính của mình bằng hàng tiêu dùng mà họ tích lũy. Thật khó để không tuân theo hoặc đi theo bầy đàn. Có cách nào thoát khỏi vòng luẩn quẩn vô nghĩa này không? Tyler Durden trốn thoát bằng những phương pháp khá triệt để. Anh ấy hoàn toàn bác bỏ các chuẩn mực xã hội, giống như những gì Nietzsche đề xuất với khái niệm về Übermensch. Bạn có thể thấy sự từ chối này qua cách Tyler cư xử. Vì người kể chuyện là người tiêu dùng điển hình, hành động theo cách phù hợp với bầy đàn nên Tyler không theo quy luật thông thường. Cảnh trên máy bay nơi Tyler và người kể chuyện gặp nhau lần đầu tiên hoàn toàn coi thường những gì được coi là bình thường, diễn ngôn lịch sự. Tyler không đồng tình với toàn bộ cuộc trò chuyện nhỏ hoặc cuộc trò chuyện vui vẻ mà người kể chuyện cố gắng thực hiện, điều thường được mong đợi khi hai người xa lạ gặp nhau. Khi người kể chuyện hỏi Tyler anh ấy làm gì để kiếm sống, Tyler trả lời. Tại sao? Vậy cậu có thể giả vờ như cậu quan tâm à? Tyler thẳng thừng bác bỏ chủ nghĩa duy vật. Anh ấy không quan tâm đến những món đồ xa xỉ. Ngôi nhà mà anh ấy và người kể chuyện đang sống hiện lên rõ ràng. Đó là một bãi rác. Nhưng Tyler không quan tâm, vì anh ta dường như chỉ cần một nơi trú ẩn, một nơi để đại tiện và quan hệ tình dục thô bạo với Marla Singer.
Anh ấy chế giễu các quảng cáo trên xe buýt và chia sẻ về thế giới lý tưởng của mình, một thế giới nguyên thủy, bền vững và còn sót lại những tàn tích của một thời đại đã qua. Nhưng để đạt được điều đó, Tyler muốn mang lại sự thay đổi xã hội, không phải một cách nhẹ nhàng. Anh ta tạo ra Fight Club không chỉ vì chiến đấu mà còn như một cuộc nổi dậy chống lại xã hội. Ở phần sau của câu chuyện, Fight Club sinh ra Project Mayhem, một tổ chức khủng bố tập trung vào hoạt động phá hoại và muốn xóa sạch mọi khoản nợ để mọi người có thể bắt đầu một cách sạch sẽ. Anh ấy muốn thiết lập lại xã hội. Và anh ấy tìm thấy một đội quân gồm những người bất mãn sẵn sàng giúp anh ấy đạt được điều đó. Lời khẳng định của những người theo Nietzsche về cuộc sống tỏa sáng qua cách tiếp cận của Tyler. Bằng những cách độc đáo của mình, anh ấy thuyết phục những người xung quanh thoát khỏi chế độ nô lệ của công ty và những công việc nhàm chán và tạo ra điều gì đó trong cuộc sống của họ, làm những việc mà chính họ thực sự muốn làm. Để thoát khỏi cuộc đại suy thoái trong cuộc đời, chúng ta phải sẵn sàng trải qua quá trình chuyển đổi bản thân một cách triệt để và mạo hiểm mọi thứ để theo đuổi mục đích thực sự của mình. Chúng ta phải sẵn sàng từ bỏ những giá trị cũ và tạo ra những giá trị của riêng mình, từ bỏ những thứ vật chất mà chúng ta không cần. Tyler nói, chỉ sau khi bạn mất tất cả, bạn mới có thể tự do làm bất cứ điều gì. Một ví dụ điển hình về cách tiếp cận của Tyler là khi anh ta dùng súng đe dọa một nhân viên cửa hàng tiện lợi tên là Raymond Kay. Hessel yêu cầu anh ta phải học để trở thành bác sĩ thú y và nếu không, anh ta sẽ chết. Raymond rõ ràng đã đánh mất giấc mơ của mình từ lâu để đổi lấy sự đảm bảo về tài chính và bởi vì, như anh ấy nói, có quá nhiều việc phải làm. Tyler tin rằng anh ấy đã giúp đỡ Raymond khi nói, ngày mai sẽ là ngày đẹp nhất trong cuộc đời Raymond Kay. Hessel. Bữa sáng của anh ta sẽ ngon hơn bất kỳ bữa ăn nào mà bạn và tôi từng nếm. Tyler nhận ra cuộc đại suy thoái trong cuộc đời Raymond Kay. Hessel. Bằng những biện pháp triệt để, anh ấy đã cho Raymond một lối thoát. Giống như trầm cảm thực sự, đôi khi tất cả những gì chúng ta cần là sự tức thời, một sự thay đổi sâu sắc trong hoàn cảnh, một sự thay đổi mô hình, một tình huống mà chúng ta cảm thấy mình không có lựa chọn nào khác ngoài hành động. Sau đó, chúng ta nhận thấy rằng mình có thể làm được nhiều hơn những gì chúng ta nghĩ ban đầu. Như Nietzsche nhắc nhở chúng ta, người có lý do để sống có thể chịu đựng hầu hết mọi khó khăn. Cảm ơn bạn đã xem.